Việt Nam có khá nhiều cần, nào là Cần Thơ, nào là Cần Giờ, nào là Cần Duộc, nào là Cần Đước. Và ở bên kia biên giới chúng ta cũng có cần. Cũng không ít cần, trong đó nổi bật có Cần Bột. Nếu đọc lại lịch sử Việt Nam, bạn sẽ thấy một cái tên quen mà lạ, đó là Cần Bột. Vâng, chính là vùng đất này. Cần Bột là Campuchia hay là Campos, từng được người Việt Nam gọi với cái tên Cần Bột như vậy. Đây là một trong những cửa biển đầu tiên mà người Việt Nam từng đặt chân tới trong quá trình mở đất về phương Nam. Và giờ đây, nó nổi tiếng với lừa đảo. Câu chuyện của Campos, Cần Bột là một bức tranh rất kỳ lạ. Một nơi từng sầm uất, từng giao thương tấp nập, từng nằm trong tay người Việt, người Pháp rồi trở về với Campuchia. Và giờ đây, trong thời đại của Internet, chúng ta vẫn nói vui là 4.0. Vùng đất ấy lại nổi lên theo một cách đáng sợ, trở thành điểm đen của các mạng lưới lừa đảo xuyên quốc gia. Và công an Việt Nam cũng đã từng phải tìm đến nơi này. Cần Bột nằm ở đâu? Ở trong video này, từ giờ chúng ta sẽ sử dụng từ Cần Bột cho thân thiết. Cần Bột nằm ở phía nam của Campuchia, giáp biển và sát Việt Nam. Phía tây là một số tỉnh khác của Campuchia và phía đông nam thì khá gần với Việt Nam. Địa hình nơi đây hội tụ đủ mọi thứ, nào là đồng bằng, nào là sông suối, nào là núi rừng và biển. Một con sông có tên là Pratukku, nghĩa là sông nước mặn, uốn lượn chảy quanh qua thành phố cùng tên Cần Bột rồi đổ ra vịnh Thái Lan, khiến Cần Bột trở thành một cửa sông, một cửa biển tự nhiên. Phía tây nam có dãy núi Boko cao hơn 1.000 mét, quanh năm mây mù che phủ. Từ đỉnh núi nhìn xuống, bạn sẽ thấy toàn cảnh thành phố, biển và cả biên giới Việt Nam nằm ở phía xa xa. Chính vị trí này đã giúp Cần Bột giống như một bản lề nối liền đất liền Việt Nam và Campuchia, nối liền Campuchia với biển lớn. Nếu muốn ra biển từ Phnom Penh thời xưa thì người ta phải đi qua Cần Bột. Nhưng vấn đề ở đây đó là tại sao người Việt lại gọi là Cần Bột. Từ thời của các chúa Nguyễn, khi nước Việt bắt đầu mở rộng xuống phía nam, vùng đất Hà Tiên, Cần Bột và Kompong Som, bây giờ gọi là Sihanoukville, là vùng biên giới giao thoa giữa người Việt, người Hoa và người Khmer. Bạn biết tại sao lại gọi là Sihanoukville rồi đúng không? Trong sách sử và trong nhiều bản đồ cổ, vùng đất Cần Bột được gọi với cái tên đầy đủ là Cần Bột Khẩu, nghĩa là cửa sông Bột. Hãy cắt nghĩa từng chữ. Trong tiếng Việt cổ, Cần thường dùng để chỉ cửa sông, cửa biển như là Cần Thơ, Cần Giờ và Cần Duộc. Còn Bột là một âm Hán Việt gần giống với Pot trong từ Campuchia. Vì thế, Cần Bột có nghĩa đen là cửa sông Pot, chính xác về địa lý lẫn ngữ âm. Cách gọi này thể hiện rõ dấu ấn của người Việt trong vùng đất của Campuchia ngày xưa. Thời các chúa Nguyễn, vùng Hà Tiên, Cần Bột được xem là cửa ngõ quan trọng để vào đất Chân Lạp, nơi Mạc Cửu và Mạc Thiên Tứ từng mở mang giao thương và từ đó kết nối với những người phương Tây. Thế kỷ 18, thế kỷ 19, trong khi người Việt mở rộng về phương Nam, Campuchia, khi đó một phần được gọi là Thủy Chân Lạp, vẫn còn bị yếu và bị kẹp giữa Xiêm La và nước ta. Các vua Khmer thường phải dựa vào cả hai bên để mà giữ ngôi, lúc thì bên nọ, lúc thì bên kia. Cửa biển Cần Bột vì thế có lúc thuộc tầm ảnh hưởng của Hà Tiên, tức là ảnh hưởng của người Việt, lúc thì lại rơi vào tay của Xiêm La, tức là người Thái Lan. Tuy nhiên, khi nhà Nguyễn thống nhất đất nước dưới triều của vua Gia Long, vùng Hà Tiên trở thành một dấu ấn quan trọng. Và trong bản đồ hành chính của vua Minh Mạng sau này, Cần Bột được ghi rõ là phía tây của trấn Hà Tiên thông thương với nước Chân Lạp. Nói cách khác, người Việt không chỉ biết vùng đất này mà còn từng xem nó là một cửa biển chiến lược của chính mình. Khi Pháp chiếm Đông Dương, họ sớm nhận ra Cần Bột là một cửa biển tự nhiên gần với Phnom Penh. Vì thế, vào giữa thế kỷ thứ 19, vua Ang Dong dưới ảnh hưởng của Pháp đã mở con đường từ kinh đô cũ tới Cần Bột, biến nơi này trở thành một cảng quốc tế của Campuchia thời bấy giờ và gần như là cảng quốc tế duy nhất của Campuchia. Những năm của cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, người Pháp xây dựng thành phố Cần Bột kiểu thuộc địa, với nhà lầu, với xe hơi, với hành lang vái cong, với mái vòm ngói đỏ, với những dấu tích cho đến tận ngày nay vẫn còn. Từ đó, từ Cần Bột, hàng hóa, đặc biệt là hồ tiêu, muối, gỗ quý được vận chuyển ra biển hoặc ngược lại lên phía Phnom Penh. Người Hoa và người Việt đã định cư đông đúc, lập chợ, lập xưởng muối, lập những nhà máy. Đến năm 1908, thống kê dân số thuộc địa cho biết Cần Bột có khoảng 8.000 dân, trong đó 1/3 là người Việt và người Hoa. Cần Bột có đặc sản của nó. Bây giờ nếu mà tra Google thì phần lớn nói đến cỡ sầu riêng. Nhưng mà đất ở đây là đất pha cát và khoáng chất từ núi Boko, có độ ẩm cao, có gió biển nhẹ. Và ở đây thì người ta trồng khá nhiều cây tiêu. Hạt tiêu Cần Bột có mùi thơm nồng nhưng không gắt, cay nhẹ, hậu vị ngọt, từng được xuất sang Pháp, lên bàn ăn của giới quý tộc châu Âu. Trước năm 1970 thì Campuchia sản xuất hàng nghìn tấn tiêu mỗi năm, riêng Cần Bột đã chiếm hơn một nửa. Nhưng thời Khmer Đỏ, mọi thứ bị phá hủy
Phải đến những năm 2000, vùng đất này mới trồng lại được tiêu và sau đó tiêu trở thành một trong những đặc sản nổi tiếng nhất của Cần Bột. Giờ đây nếu đi dọc sông, bạn sẽ thấy những đồi tiêu xanh mướt, những cánh đồng muối trắng xóa, xen giữa là phố cổ còn nguyên vẹn dáng dấp của thời người Pháp. Một vùng đất đẹp đến mê hồn cho đến khi bạn không nhìn thấy hộ chiếu của mình ở đâu. Bắt đầu từ khoảng năm 2022, khi Campuchia siết chặt các khu lừa đảo ở Sihanouk View, nhiều đường dây đã di chuyển ngược về phía Cần Bột và vùng núi Boko, nơi có nhiều khu nghỉ dưỡng bị bỏ hoang và kiểm soát lỏng lẻo. Chúng biến khách sạn trở thành những tổng đài lừa đảo gọi ra khắp thế giới, Mỹ, Nhật, Việt, châu Âu, vân vân và vân vân. Những người bị dụ dỗ bằng việc nhẹ lương cao được đưa đến đây, giữ hộ chiếu, nhốt, đánh đập, buộc phải tham gia những phi vụ lừa đảo, lừa nhiều người đầu tư tiền ảo, lừa tình, lừa tiền, vân vân và vân vân. Báo chí phương Tây đã đưa nhiều thông tin rúng động và ở vùng núi Boko thì công an Việt Nam cũng đã đột nhập vào đây. Chính phủ Hàn Quốc thậm chí còn cấm công dân du lịch đến Cần Bột và Boko, liệt nơi này vào những danh sách nguy hiểm tương đương với vùng chiến sự. Tình hình tệ đến mức Cần Bột, vùng đất từng nổi tiếng với hồ tiêu và du lịch, giờ được nhắc tên cùng các địa điểm đen như là Poipet, Ba Vẹt hay là KK Park ở Myanmar. Công an Campuchia đã mở nhiều chiến dịch truy lùng rất gắt gao, nhưng các băng nhóm vẫn chuyển chỗ, chia nhỏ, dùng tiền mua chuộc chính quyền địa phương. Nhưng vì sao Cần Bột lại dễ trở thành ổ lừa đảo? Thì có một vài lý do chính. Lý do đầu tiên luôn là vị trí địa lý của nó. Cần Bột sát biển, gần biên giới Việt Nam, đường bộ lẫn đường biển đều thuận tiện. Chỉ vài tiếng xe chạy là được đến Kiên Giang hoặc là đi tàu thì sang Thái Lan luôn. Khi bị truy quét ở nơi khác, các nhóm lừa đảo dễ chuồn về Cần Bột. Thứ hai là nơi này đã có sẵn hạ tầng du lịch và hạ tầng du lịch này có thể biến thành những hạ tầng lừa đảo. Nhiều khách sạn bỏ hoang ở Boko hay ở Cần Bột, những khu đó trở thành những thiên đường cho bọn tội phạm. Chúng vừa thuê rẻ vừa hoạt động kín. Một số resort từng được quảng bá sang trọng giờ lại trở thành những trung tâm lừa đảo. Và tất nhiên ở Campuchia người ta luôn nói đến câu chuyện về sự quản lý. Ở Campuchia chính quyền quản lý đôi khi chưa thực sự gắt, cảnh sát địa phương nhiều khi còn có phần. Chỉ cần vài chục nghìn đô la là người ta có thể xin phép mở một công ty và kinh doanh cái gì thì không ai biết. Bởi thế tội phạm được chọn và chọn luôn nơi này trở thành một vùng xám, không quá xa Việt Nam, không phải là quá sát với Phnom Penh mà vẫn dễ hoạt động. Dù phức tạp như vậy, Cần Bột vẫn có mối liên hệ gắn bó lâu đời với Việt Nam. Từ thế kỷ 18, người Việt đã sang buôn bán khai khẩn mở ruộng. Khi Campuchia rối ren thời Khmer Đỏ, hàng nghìn người Cần Bột gốc Việt đã phải chạy qua Hà Tiên, Kiên Giang để lánh nạn. Đến nay thì vùng đất này vẫn có nhiều Việt kiều, vẫn có chợ Việt, vẫn có nhiều nơi nói tiếng Việt lưu loát. Thậm chí trong các tuyến du lịch, người Việt đi xe qua Cần Bột, Kép, Boko trong một thời gian rất ngắn. Nhiều người còn ví von nơi này giống như Hà Tiên xưa ở bên kia biên giới. Sông, núi, biển, hồ tiêu, ruộng muối, tất cả đều rất quen thuộc. Đó là cảnh mà hình như người ta đã nhìn thấy ở Việt Nam. Cần Bột xưa là biểu tượng của thương mại và giao thoa. Cần Bột nay lại là biểu tượng của lòng tham và lừa lọc. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, đó là hệ quả của việc phát triển nhanh mà lại thiếu nền tảng. Hạ tầng thì yếu, quản lý thì chưa tốt, kinh tế thì chưa bền. Khi các thành phố khác như là Sihanouk View, Phnom Penh phát triển, Cần Bột bị tụt lại. Để hút vốn thì nhiều chỗ đã bị mở cửa và tội phạm tận dụng khoảng trống đó. Đó là một lời cảnh tỉnh, phát triển mà không đi cùng với luật pháp thì thiên đường sẽ biến thành địa ngục. Sẽ có một vài yếu tố cần phải lưu tâm về Cần Bột. Cần Bột có dân số hiện khoảng hơn 600.000 người, GDP bình quân đầu người khoảng 1.800 đô, thấp hơn mức trung bình của Campuchia. Tỷ lệ nghèo ở vùng nông thôn vẫn trên 1/5. Mỗi năm hàng nghìn người rời Cần Bột sang Việt Nam hoặc Thái Lan để làm thuê và hồ tiêu Cần Bột vẫn xuất khẩu hàng năm. Theo báo cáo của Interpol năm 2025, tức là cảnh sát quốc tế, Cần Bột nằm trong top 5 điểm rủi ro về lừa đảo và buôn người ở Đông Nam Á. Những con số này nói lên rằng phía sau vẻ đẹp du lịch là một vùng đất đang vật lộn để mà tồn tại. Khi địa lý định đoạt số phận, có thể nói địa lý đã định đoạt sẵn số phận của Cần Bột, ven biển, gần biên giới, nơi thuận tiện cho thương mại thì cũng thuận lợi cho tội phạm. Từ thời buôn hồ tiêu cho đến bây giờ, Cần Bột vẫn là cửa ngõ. Nhưng khác biệt ở chỗ, ngày xưa người ta mang hàng hóa ra biển, ngày nay có kẻ mang cả dữ liệu, mang cả tiền ảo, mang cả con người ra trao đổi trong bóng tối mạng Internet. Đối với người Việt, Cần Bột vừa gần gũi vừa xa lạ. Gần vì chỉ cách vài chục cây số, xa bởi vì khi ta nhìn về hướng ấy. Nhưng chính vùng biên này đang phản chiếu những bài học về hội nhập và trật tự. Nếu đi du lịch, hãy chọn nơi an toàn, đừng tin vào việc nhẹ lương cao ở vùng biên. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.